Cơ là mẹ có bầu á, bọn con mẹ không biết. Mẹ không biết mẹ có bầu rồi ho nhiều rồi đi bác sĩ nó mới khám ra, nó thấy mẹ, nó nói mẹ có baby. Tôi very scary. Đẻ đi ra trước rồi đi, nó nói là còn một em bé nữa. Yeah. Yeah. My name is Hương. I work in Park and Chef in seafood department. My family is from Vietnam, and me and my sister, we're the eldest, we're twins. We've got 2 younger brothers. Well, my parents at one point traveled to Hong Kong, and that's where me and sis were born, in a refugee camp. We stayed for just over a year there before we came to here. I live in Hong Kong. Refugee are not very good. Too many people, 2,000 people. Only one small bed, yeah, for poor people. And my baby very small. I have a clothes for them, but I don't have a nappy. We have to make the nappy from like material. Mẹ có feeling là mẹ muốn bố giúp hơn không? Có chứ. Lúc đấy Mẹ muốn, nhiều lúc buồn ngủ ấy, mệt mỏi cũng muốn bố giúp ấy, nhưng mà đàn ông Việt Nam không trông ban đêm à. I moved in with my mum 2 years ago. Just a little bit before that, I had split up with my partner at the time. Moving in with my mother has definitely helped our relationship. We've become a lot closer, and my Vietnamese has gotten a lot better as well. Giống cô con về nhà ở, sau đi bỏ Nicole thì trước là về nhà bố thì về với mẹ. Trước khi đấy con thấy giống mình không thân mấy. Con always like khi con gần mẹ con stressed out. Like, nhưng mà sau đấy thì cùng với nhau thì được biết nhau hơn và dần dần hiểu. Yeah. Mẹ cũng feeling như vậy. Nếu con nói ra mẹ mới hiểu được thì bắt đầu hai người thông cảm cho nhau được thì biết nhiều hơn. Bây giờ em Hà về ở mẹ một thời gian á. Yeah. Giờ mẹ với em Hà giống như friend, giống như hai bạn gái. Nhiều lúc very fun. we feel like look like friends. No mom and daughter. Yeah, sometimes we do like that. We very happy, laugh together and fun, very fun. You want to come eat? She loves to cook food for people, and especially if they eat it, all of it. She had to learn to cook by herself, because usually you would learn from your mother. Yeah, everything would be passed down like in a natural way, rather than like just her learning by herself and trying to find out how to cook and what to do. I didn't see that was like a way to connect with her. Yeah, so I think now I'm like, oh, this is the way. I can learn about my culture, how to cook, Vietnamese food, gain a skill plus like gain that connection with her. I feel like she's taught me that you can take care of people by feeding them, and that's something that you do because your cooking is your hospitality to them or your like kindness to them. Thật đầu mẹ đi ấy, mẹ không bao giờ mẹ biết là có ngày trở lại Việt Nam ấy. Thì mẹ không biết là, mẹ chỉ biết là đi đến Hồng Kông thôi chứ không biết là đến sang Tây Lan. 9 years later, I went to visit my mom and dad. Máy bay chưa hạ cánh á, mới có xuống một chút thôi đấy. Là mẹ nhìn thấy phi trường, mẹ nhìn thấy cảnh Việt Nam ấy, mẹ đã khóc từ trên máy bay à. Mẹ đi cái đấy đi với bố ở à? Xuống Nội Bài phi trường ấy, gọi là mẹ rất là vui,
giống như mừng ra nước mắt á. I'm so excited. It's exciting because I don't know. I think I never see my mom and dad again. Tôi nghĩ là nhà tôi Việt Nam một nửa, ở đây một nửa. Tại vì ở nhà tôi có mẹ, có anh chị em. Còn ở đây tôi có các con. Khi mẹ nghĩ đến bọn con á, thì nhà mẹ ở mẹ lại chỗ bọn con này giống như nhà của mẹ. Yeah. And mẹ nhớ nhà mẹ ở Việt Nam nữa. Cho nên mẹ buồn á. Yeah, mẹ nhớ. Tại vì không có ai. Sometimes lonely thì nhớ Việt Nam, muốn về Việt Nam. And bọn con ở đây, nhớ bọn con ở đây. Khi nào mà mẹ con tập trung meeting family, feeling thấy happy.